Lên tiếp tục nha. Hôm nay mình đang đi bắt một em Su chắc thùng mui bạc đời 2021 nha mọi người. Đang ở tại nhà chủ luôn nè, đang coi xe Suzuki Cadillac đời 21 nha, xe còn đẹp nè. Đang ở nhà khách luôn nha. Ảnh mua con Isuzu rồi cho nên là để con này lại cho mình nha mọi người. Còn rất là đẹp nè, để mình quay cho mọi người coi cái thùng. Nội thất nè, còn rất là ok luôn nha, còn như mới luôn. Tại vì chính chủ họ chạy luôn, ảnh đổi lên con Isuzu thùng mũi bạc, mở cánh thùng full inox bứng nhôm rồi nè, còn lót luôn nè mọi người. Sàn là còn rất là mới nha, chạy cực kỳ là kỹ luôn đó. Chủ yếu là chở bưởi lòi ra ngoài dựa thôi, cho nên đi cũng không có dài nha mọi người. Thùng cực kỳ là còn đẹp luôn đó. Anh em nào quan tâm thì có thể bình luận phía dưới nha, hoặc nhắn tin TikTok cho mình nha.